Trước năm 30 tuổi, tôi đã sống một cuộc đời mà có lẽ không ai muốn trải qua. Ngày còn nhỏ, tôi là một học sinh giỏi, niềm tự hào của gia đình. Bố mẹ luôn nghĩ rằng tôi sẽ có một tương lai rực rỡ, một cuộc sống thành công như bao người. Nhưng rồi, chính sự ham chơi và những lựa chọn sai lầm đã đưa tôi đi vào con đường tối tăm nhất. Tôi đã từng nghĩ rằng tiền bạc và những thú vui chóng vánh là tất cả. Nhưng đổi lại, tôi mất dần mọi thứ, lòng tin của gia đình, bạn bè rời xa, và cuối cùng, tôi rơi vào cảnh nợ nần chồng chất. Tệ hơn nữa, tôi còn phải trả giá bằng những ngày tháng trong tù. Đó là giai đoạn đen tối nhất, khi tôi nghĩ rằng cuộc đời mình đã hoàn toàn sụp đổ. Nhưng chính trong cái bóng tối sâu thẳm đó, tôi lại tìm được một tia sáng le lói. Một ánh sáng mà tôi chưa bao giờ nghĩ rằng sẽ thay đổi cả cuộc đời mình. Thật lòng mà nói, để kể lại câu chuyện của mình hôm nay, tôi đã phải lấy hết sự dũng cảm. Không phải vì tôi sợ bị đánh giá, mà vì tôi không muốn ai, đặc biệt là các bạn trẻ, phải đi vào con đường mà tôi đã lầm lỡ. Ngày tôi đỗ vào trường cấp 3, đó là niềm tự hào lớn nhất của bố mẹ tôi. Cả gia đình đều tràn ngập tiếng cười, ai cũng chúc mừng, hy vọng rằng tôi sẽ là niềm tự hào nối tiếp của dòng họ. Tôi vẫn nhớ ánh mắt rạng ngời của mẹ khi nói với họ hàng, thằng bé nhà tôi giỏi lắm, nó được nhận vào trường này đấy. Nhưng rồi, niềm hy vọng ấy dần biến thành nỗi thất vọng lớn lao. Khi bước vào môi trường mới, tôi kết bạn với những người không tốt. Ban đầu chỉ là những lần la cà, chơi bời nhỏ nhặt, nhưng dần dần, tôi lún sâu vào thế giới của những trò chơi điện tử. Mỗi ngày trốn học để vào tiệm net, tôi không nghĩ đến hậu quả, chỉ nghĩ làm sao để có tiền tiếp tục chơi. Và rồi, từ việc bán đi những món đồ nhỏ, tôi trơ trẽn đến mức dám lấy cả chiếc xe đạp mà bố mẹ chắt chiu dành dụm mua cho tôi để đi cắm. Ngày biết chuyện, bố tôi không đánh mắng, chỉ thở dài. Mẹ tôi thì ngồi trong góc bếp, lau nước mắt. Nhìn bố mẹ như vậy, đáng lẽ tôi phải dừng lại. Nhưng không, sự mê muội trong tôi chưa chịu buông tha. Tôi lết qua kỳ thi tốt nghiệp cấp 3, gần như nhờ một phép màu nào đó, vừa đủ điểm đỗ. Khi ấy, bố mẹ lại một lần nữa hy vọng. Họ cố hướng tôi vào con đường nghề nghiệp ổn định, gửi tôi đi học trường nghề với mong muốn tôi sẽ thay đổi, sẽ trưởng thành hơn. Nhưng những ham muốn trong tôi thì không dừng lại. Xa gia đình, không còn ai quản lý, tôi bước vào một con đường đen tối hơn. Cảm giác thỏa mãn nhất thời từ những thú vui nhất thời như một cơn nghiện, và để duy trì nó, tôi bắt đầu vay nặng lãi. Ban đầu là những khoản nhỏ, nhưng cứ như vậy, nợ chồng thêm nợ. Đến khi không thể tự trả nổi nữa, tôi buộc phải gọi điện về nhà. Tôi không quên được tiếng nghẹn trong lời mẹ nói. Con ơi, sao con lại làm thế? Bố mẹ đã phải dành dụm bao lâu nay? Sao con nỡ lòng nào để bố mẹ gánh nợ thay? Bố mẹ, những người tôi đã làm tổn thương hết lần này đến lần khác, vẫn gắng gượng trả nợ cho tôi. Nhưng cái giá của sự hy sinh ấy là đôi vai của bố thêm còng, là những đêm mẹ thức trắng, nước mắt chảy dài trên gò má gầy gò. Tôi đã để họ đau khổ đến nhường nào, nhưng lúc đó tôi vẫn chưa hiểu. Chỉ đến khi mọi thứ sụp đổ hoàn toàn, khi không còn ai giúp đỡ, tôi mới chạm đáy cuộc đời mình. Khi tôi 24 tuổi, công việc vẫn không ổn định. Tôi kết hôn và cùng vợ có với nhau 2 đứa con. Nhưng điều tôi không nhận ra là, với công việc bấp bênh và những ước mơ viển vông về một khoản tiền lớn, tôi đã quên mất trách nhiệm của mình như một người cha, một người chồng. Tôi đã lao vào những cuộc vui vô bổ, cờ bạc, cá độ, và tệ hơn là sử dụng những chất kích thích để quên đi nỗi lo, để tự an ủi mình trong những khoảnh khắc đau khổ. Đến lúc không thể kiểm soát nổi bản thân, tôi bị công an bắt và phải vào tù 2 năm. Trong khi đó, vợ tôi lúc đó đang mang trong bụng đứa con thứ 3. Cảm giác tội lỗi và sự hối hận trong tôi lúc ấy thật sự rất ăn năn, day dứt. Mỗi ngày trong tù, tôi không thể quên được hình ảnh vợ mình vất vả lo toan cho gia đình, phải gánh vác mọi thứ một mình. Tôi đã làm tổn thương gia đình, đặc biệt là vợ và các con. Nhưng tôi cũng không có sự lựa chọn nào khác ngoài việc chấp nhận những lỗi lầm của mình. Trong thời gian thi hành án, tôi luôn cố gắng giữ một tinh thần tốt, giữ ý chí cải tạo để sớm quay lại với gia đình. Tôi biết mình cần phải thay đổi, không chỉ vì gia đình mà vì chính bản thân tôi.
Và trong những ngày tháng đó, tôi đã học được rất nhiều thứ, từ cách tự lập, từ tinh thần lạc quan, rằng cuộc đời này có thể bắt đầu lại từ khi nào, miễn là chúng ta có quyết tâm và đủ can đảm. Có một người anh trong trại giam đã chia sẻ với tôi một câu nói mà tôi không thể quên. Cuộc sống không phải là chuyện đi mãi trong một con đường tối, mà là về cách ta chọn để bước ra khỏi bóng tối đó. Câu nói ấy làm tôi suy nghĩ rất nhiều. Thay vì chìm đắm trong cảm giác tội lỗi, tôi quyết định sống lạc quan và nhìn về tương lai. Chính người anh ấy đã giúp tôi nhìn thấy một tia sáng trong cuộc đời, rằng mình vẫn còn cơ hội để sửa sai và làm lại từ đầu. Khi tôi được ra khỏi trại giam, tôi đã nghĩ rằng mọi thứ sẽ khác. Nhưng thực tế không như tôi tưởng. Cuộc sống sau khi ra tù vẫn đầy rẫy những khó khăn. Công việc thì không ổn định, cuộc sống kinh tế lại càng trở nên bế tắc. Lúc đó, tôi phải đối mặt với áp lực từ gia đình, từ xã hội và chính bản thân mình. Những định kiến xã hội về người đã từng phạm tội luôn khiến tôi cảm thấy mình như một người lạ giữa cuộc đời. Mọi cơ hội dường như đã đóng lại, và tôi luôn phải vật lộn để tìm kiếm một công việc ổn định. Những ngày tháng đó, tôi đã từng nghĩ rằng liệu mình có thể nào tìm được lối thoát hay không. Tôi cảm thấy mình như bị mắc kẹt trong chính những sai lầm của quá khứ. Áp lực về kinh tế, về công việc không ổn định khiến tôi cảm thấy như bị dồn vào đường cùng. Nhưng rồi, một ngày, khi tôi đang tìm cách thoát khỏi sự bế tắc, một cơ duyên đã đến với tôi. Tôi tình cờ nghe được một bài giảng Phật Pháp về gia đình và tình yêu thương của cha mẹ. Đó là một buổi sáng bình thường, tôi chỉ vô tình nghe thấy từ một người bạn và chẳng ngờ rằng những lời Phật dạy trong bài giảng lại có sức ảnh hưởng mạnh mẽ đến tôi. Thầy chia sẻ về tình yêu thương vô bờ bến của cha mẹ, về sự hy sinh không điều kiện mà họ dành cho con cái và về tầm quan trọng của gia đình trong đời sống con người. Lắng nghe từng lời, tôi như được mở mang thêm một cánh cửa trong tâm hồn mình. Đặc biệt là khi thầy nói về việc yêu thương chính mình để có thể yêu thương người khác, tôi nhận ra rằng suốt bao nhiêu năm qua, tôi đã không bao giờ thật sự yêu thương bản thân mình. Tôi luôn để cho những sai lầm trong quá khứ định hình cuộc đời mình, nhưng giờ tôi biết rằng sự tha thứ và yêu thương chính mình mới là cách để tôi có thể đứng dậy. Dần dần, tôi bắt đầu nhìn nhận lại cuộc sống và hiểu rằng nếu không có sự tha thứ cho chính mình, tôi không thể nào bước tiếp trên con đường này. Phật Pháp không chỉ cho tôi một lý thuyết về cuộc sống, mà thực sự là con đường giúp tôi vượt qua những khó khăn, tìm lại bình an trong tâm hồn. Những lời dạy về nhân quả, về sự an lạc trong lòng đã giúp tôi thay đổi cách nhìn về cuộc sống. Không chỉ về gia đình, mà còn về chính bản thân mình. Từ đó, tôi bắt đầu học cách sống chậm lại, thấu hiểu và trân trọng những gì mình có, không chỉ vì gia đình mà còn vì chính tôi. Tôi hiểu rằng sự thay đổi bắt đầu từ lòng mình. Sau khi nghe bài giảng về tình yêu thương của cha mẹ, tôi bắt đầu tìm hiểu thêm về Phật Pháp. Ban đầu, tôi chỉ làm vậy để giải tỏa một phần áp lực trong lòng, vì thực sự lúc đó, cuộc sống vẫn rất căng thẳng. Nhưng rồi, dần dần tôi nhận ra rằng, Phật Pháp không chỉ là những lý thuyết xa vời mà là một phương thức sống thực sự có thể thay đổi cuộc đời mình. Một trong những điều đầu tiên tôi học được từ những lời Phật dạy là sự bình an trong tâm hồn. Thầy dạy rằng, nếu tâm không an, dù có bao nhiêu của cải, bạn cũng sẽ không bao giờ cảm thấy hạnh phúc. Và tôi hiểu ra rằng, bao lâu nay mình đã chạy theo những điều vô nghĩa, mong cầu hạnh phúc từ những thứ bên ngoài mà không biết rằng chính trong lòng mình mới là nơi tìm thấy bình yên. Tôi bắt đầu thực hành thiền, tập trung vào hơi thở và những suy nghĩ tích cực. Ban đầu, thật sự rất khó để tĩnh tâm, đầu óc tôi lúc nào cũng đầy rẫy lo âu và suy nghĩ tiêu cực. Nhưng theo lời Phật dạy, tôi kiên trì, và dần dần, tôi thấy những suy nghĩ tiêu cực đó giảm bớt. Tôi học cách để không bị cuốn vào những lo lắng về tương lai hay hối hận về quá khứ. Tôi nhận ra rằng, mỗi khoảnh khắc hiện tại là quý giá, và nếu tôi không sống trọn vẹn với hiện tại, tôi sẽ chẳng bao giờ có thể tìm thấy sự bình an trong lòng. Một trong những bài học quan trọng mà tôi học được từ Phật Pháp là sự tha thứ. Ban đầu, tôi nghĩ tha thứ là điều khó khăn nhất, đặc biệt là khi đối diện với chính những lỗi lầm của bản thân. Nhưng dần dần, tôi hiểu rằng tha thứ không chỉ là để quên đi, mà là để giải thoát chính mình khỏi sự oán hận và tiếc nuối. Tha thứ là để mình không còn bị chi phối bởi những điều đã qua, mà sống thật sự tự do trong tâm hồn. Và chính lúc đó, tôi bắt đầu cảm thấy cuộc sống nhẹ nhàng hơn.
áp lực kinh tế, những lo toan và những đêm không ngủ vì suy nghĩ dần dần không còn chiếm lấy tâm trí tôi nữa. Sự thay đổi này đến từ việc tôi hiểu ra rằng trong mọi hoàn cảnh, chúng ta đều có quyền chọn cách phản ứng. Tôi không thể thay đổi quá khứ, nhưng tôi có thể thay đổi cách nhìn nhận và đối mặt với hiện tại. Và một trong những điều tôi nhận ra là Phật Pháp giúp tôi nhận thức rằng nếu ta không làm chủ được bản thân thì ta sẽ luôn là nô lệ của hoàn cảnh. Nhưng nếu ta biết chánh niệm, biết sống với lòng từ bi thì cuộc đời sẽ luôn có sự an lạc. Thực hành tu tập không chỉ giúp tôi tìm được sự bình yên mà còn giúp tôi nhận ra rằng mình có thể làm lại cuộc đời. Chỉ cần tôi sống đúng với lòng từ bi, sự chân thật và sự tự giác, tôi sẽ tìm thấy sự giải thoát trong chính cuộc sống này. Và chính từ lúc đó, tôi đã cảm nhận được sự thay đổi không chỉ trong tâm hồn mà cả trong cách tôi nhìn nhận cuộc sống. Dần dần, tôi thấy mình đã mạnh mẽ hơn, không còn sợ hãi trước những thử thách. Mỗi lần cảm thấy mệt mỏi, tôi chỉ cần dừng lại vài phút, hít thở sâu và lắng nghe những lời dạy của Phật, và tôi lại cảm thấy nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Cuộc đời tôi đã thay đổi nhờ vào những bài học Phật Pháp đơn giản nhưng vô cùng sâu sắc. Tôi không thể thay đổi quá khứ, nhưng tôi có thể chọn cách sống tốt hơn từ bây giờ. Và nếu bạn cũng đang gặp phải những khó khăn trong cuộc sống, đừng quên rằng sự thay đổi bắt đầu từ trong tâm. Chỉ cần kiên trì, sống thật với chính mình và mở lòng ra, bạn sẽ tìm thấy bình an. Nếu bạn thấy câu chuyện này có ích, hãy chia sẻ cho những người bạn yêu thương. Đừng quên like, comment và đăng ký kênh để nhận thêm những chia sẻ về cuộc sống về Phật Pháp và cách chúng ta có thể sống tốt hơn mỗi ngày. Chúc các bạn luôn tìm được sự bình an và hạnh phúc trong từng khoảnh khắc của cuộc sống. Nam Mô A Di Đà Phật.